Bởi vì là suốt từ tối em ngủ cũng phải mấy tiếng đồng hồ rồi, nên là bây giờ em cũng không muốn ngủ. Thế cả dạo này em toàn thức khuya thôi, kiểu nhắm mắt không ngủ được ấy. Thế là toàn phải 2-3 giờ sáng mới ngủ được, nên là em không ngủ sớm. Phải tận 1-2 giờ em mới đi ngủ. Còn nếu anh buồn ngủ thì anh cứ đi ngủ đi. Sức anh có thể ngủ em ơi, chỉ biết nhìn về trời mang đêm trôi, cứ mỗi giây đi qua trong đêm tối là anh chỉ nghĩ và nhớ về em thôi. Em à, em có biết bài nhạc anh đang thâu từng câu từng chữ đang dành cho em, từng dòng cảm xúc anh đang flow. Khi mà không có em nơi đây, không khí xung quanh chỉ mang sầu. Bầu trời nơi đây không có nắng, không như bài hát của Man Bob. Và anh biết những gì anh viết có thể không đến được tai em. Bao nhiêu đêm một anh bỏ xó, anh cứ bỏ nó không ai xem. Không cần đai đây, còn để tình yêu vẫn cứ quật anh ngã. Khi mặt trời đã lên, đầu tóc anh vẫn rối bù xù, đôi mắt thâm quầng như một gã nghiện. Còn tim anh vẫn cứ ngả nghiêng, còn phần đầu óc cũng chả bình thường. Vì